Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia tiếp tục đến mảnh đất mới của Ali, buổi sáng nơi đây bắt đầu trong một trạng thái khá yên tĩnh. Ali, mẹ anh và bà Hilda đang ngồi bên ngoài ăn sáng. Không khí có vẻ bình thường hơn những ngày trước. Nhưng sự bình thường ấy lại rất mong manh. Bởi trong mảnh đất này, chỉ cần một cuộc gọi, một câu nói hoặc một người bất ngờ xuất hiện, mọi thứ đều có thể chuyển sang căng thẳng. Thời tiết dạo này cũng bắt đầu thay đổi. Những ngày nóng gay gắt vẫn chưa thật sự biến mất, nhưng buổi sáng đã có cảm giác se lạnh hơn. Ali nhìn trời rồi nói, trời đang trở lạnh rồi. Mẹ Ali đáp, Ali nói tiếp, con phải gọi thợ đến. Điều khiến Ali lo nhất lúc này chính là căn phòng tạm. Căn nhà chính còn chưa thể hoàn thành ngay. Nhưng nếu thời tiết chuyển lạnh mà gia đình vẫn phải sống trong căn lều tạm bợ, mọi người sẽ rất khổ. Vì vậy, dù đang thiếu tiền, dù đầu gối còn đau, Ali vẫn muốn dựng ít nhất một căn phòng có thể che mưa, chắn gió. Trong lúc đó, Ali vẫn không để bà Hilda làm quá sức. Anh nói, bà ơi, để cháu rửa bát. Người thợ đang đến giúp cháu. Bà ơi, bà đi ăn sáng đi. Cháu sẽ rửa bát. Rồi Ali còn nhắc, tay bà sẽ đau đấy. Bà Hilda đáp, được rồi. Ali nói thêm, bà đi ăn đi. Đó là một khoảnh khắc nhỏ. Nhưng anh vẫn để ý đến sức khỏe của bà Hilda. Người phụ nữ lớn tuổi ấy đã giúp anh quá nhiều. Nhưng sau vài câu nói nhẹ nhàng ấy, câu chuyện lại chuyển sang một quyết định nặng nề. Ali nói, hôm nay tôi phải đi gặp luật sư. Mẹ Ali lập tức nhìn con phải suy nghĩ thật kỹ. Ali đáp, mẹ ơi, mẹ đừng phản đối nữa. Con không thể chịu đựng thêm được nữa. Rồi anh nói một câu khiến mẹ càng lo. Nếu không, con sẽ đưa bà của con rời khỏi mẹ. Câu nói ấy giống như một tiếng nổ nhỏ giữa bữa sáng. Mẹ Ali biết con trai mình đang tức giận. Bà cũng biết những ngày qua Ali đã phải chịu quá nhiều áp lực từ Parisa, từ mẹ Parisa, rồi đến chuyện căn nhà. Mẹ Ali không muốn con đi quá xa. Nhưng bà cũng hiểu rằng những ngày qua Ali đã bị kéo đến giới hạn. Bà hỏi sang chuyện khác. Người thợ có đến không? Ali đáp, có, nhưng chiều nay anh ấy phải đi dự lễ. Nghĩa là thời gian làm việc hôm nay cũng không nhiều. Người thợ sẽ đến, nhưng không thể ở lại cả ngày. Mọi việc lại phải tính thật nhanh. Sau bữa sáng, Ali bước ra ngoài làm việc. Anh quay sang bà Hilda. Chúng ta cần căng một tấm bạt xung quanh sân để hàng xóm không nhìn vào. Đây là điều Ali đã nghĩ đến từ lâu. Nhưng quan trọng hơn, những cuộc cãi vã liên tục trong gia đình đã khiến Ali lo rằng hàng xóm sẽ phàn nàn. Nếu có một tấm bạt che quanh sân, ít nhất họ sẽ có thêm chút riêng tư. Một lúc sau, người thợ xây xuất hiện. Anh bước vào và nói, xin chào. Ali đáp, xin chào, chào mừng anh. Người thợ hỏi, tại sao anh gọi tôi đến? Ali nói, chúng ta cần dựng một căn phòng tạm và tính xem cần bao nhiêu cọc gỗ để chôn xuống đất. Rồi anh quay sang bà Hilda. Bà ơi, bà đi ăn đi. Chúng cháu sẽ tự làm việc này. Nhưng bà Hilda vẫn không chịu đứng ngoài. Bà tiếp tục phụ Ali và người thợ. Thậm chí bà còn giúp đẩy máy trộn xi măng đến gần chỗ xây nhà. Ali thấy vậy lại nói, bà ơi, bà có thể đi rồi. Nhưng với bà Hilda, nếu vẫn còn việc trước mắt, bà rất khó ngồi yên. Sau đó, Ali và người thợ bắt đầu làm. Ali nói, chúng ta cần thêm vữa. Thêm xi măng vào. Máy trộn bắt đầu hoạt động. Nhưng chỉ được một lúc, sự cố lại xảy ra. Người thợ nhìn máy rồi nói, nó không quay được. Ali lập tức cảnh giác. Đi tắt điện đi. Điện có thể làm tôi bị thương. Điện rất nguy hiểm. Rồi anh thở ra. Sử dụng máy trộn rất khó. Một công việc tưởng như chỉ cần có máy là xong,
Nhưng thực tế lại không đơn giản. Chỉ cần máy trộn rừng, vữa không thể làm đúng tốc độ. Và với Ali, một sự cố nhỏ cũng đủ khiến cả buổi sáng chậm lại. Một lúc sau, thợ máy xúc cũng đến giúp xúc cát. Ali chỉ vào khu vực tường. Đây là bức tường. Bên cạnh bức tường, chúng ta sẽ cố định các cọc gỗ rồi căng tấm bạt lên. Từng việc trong ngày bắt đầu được xếp vào đúng vị trí. Tất cả đều phục vụ cho một mục tiêu rất thực tế. Trong lúc Ali và thợ làm việc, bà Hilda quay vào lều. Bà chuẩn bị nước cho mọi người uống rồi lại mang ra ngoài. Ali nói với người thợ, uống một chút nước đi. Đừng làm việc quá sức nhé. Rồi anh chỉ, có vòi nước ở kia. Bên trong cũng có vòi nước. Sau đó, Ali lại nhờ, giúp tôi với. Chúng ta cần sửa bức tường. Anh hỏi người thợ, hôm nay anh có đi dự lễ không? Người thợ đáp, vâng, tôi sẽ đi sau bữa trưa. Ali nói, được rồi. Người thợ giải thích, đó là lễ tang của một người họ hàng của tôi. Tôi cũng phải đi. Ali không thể giữ người thợ lại. Và trong cuộc sống này, công trình của Ali không phải điều duy nhất cần được ưu tiên. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, bà đi nghỉ một chút đi. Cháu sẽ tự làm. Bà Hilda đáp, không, bà sẽ giúp cháu. Nhưng khi quay trở vào lều, bà Hilda cũng bắt đầu thấy mệt. Bà vừa dọn dẹp căn bếp vừa nói, tôi đã bị làm phiền ở đây một lúc rồi. Parisa lại đang cãi nhau với tôi. Chỉ cần nhắc đến Parisa, không khí lại nặng lên. Dù hôm nay Parisa chưa xuất hiện trong buổi sáng, những cuộc cãi vã trước đó vẫn còn ảnh hưởng đến mọi người. Bên ngoài, Ali tiếp tục nói chuyện với người thợ. Anh nói rất thật. Hiện giờ tôi không có tiền để sửa các cột nhà. Người thợ hỏi, anh đã vay được khoản tiền cưới chưa? Ali đáp, chưa, tôi vừa bán xe xong. Tôi còn phải đi lấy đất từ chỗ nhà hàng xóm. Rồi anh nói rõ, tôi chưa thể trả tiền cho anh sớm như vậy.
Người thợ đáp, vậy sau này anh phải trả cho tôi. Ali đồng ý, được rồi, cho tôi địa chỉ để tôi đi mua gạch. Nói chuyện với đồng nghiệp của anh xem anh ấy có thể cho tôi mua chịu một ít gạch không. Người thợ nói, được rồi, sau đó hãy mang số tiền còn lại đến cho tôi. Ali đáp, tôi sẽ mang số tiền còn lại đến. Cảm ơn anh. Người thợ vẫn ngạc nhiên. Tôi tưởng anh đã có tiền để sửa cột nhà rồi chứ. Ali nói, chưa, tôi vẫn chưa vay được tiền. Người thợ tính toán, chúng ta cần khoảng 2.000 viên gạch. Ali hỏi ngay, họ có cho tôi mua chịu không? Chỉ riêng con số 2.000 viên gạch đã đủ khiến Ali phải suy nghĩ. Câu hỏi ấy cho thấy tình cảnh của Ali lúc này. Và tiền mặt trong một công trình đang chạy đồng nghĩa mọi thứ đều phải dựa vào uy tín, séc, lời hứa và sự tin tưởng của người khác. Một lúc sau, bà Hilda bước đến hỏi, cháu định làm gì? Ali đáp, chúng ta phải nói chuyện với đồng nghiệp của người thợ, để anh ấy cho chúng ta mua chịu một ít gạch. Bà Hilda nghe vậy cũng hiểu ngay vấn đề. Và đó cũng là bằng chứng rằng mọi hy sinh của Ali mấy ngày qua vẫn đang biến thành một điều cụ thể. Người thợ nói, tôi tin tưởng anh. Hôm nay tôi sẽ mang gạch đến để ngày mai anh có thể bắt đầu làm việc. Ali nói, mang thêm 2 người thợ đến nhé. Người thợ đáp, được rồi, tôi không thể giúp anh làm toàn bộ việc này. Ali giải thích, tôi chỉ cần dựng một căn phòng tạm thôi. Bây giờ tôi sẽ hỏi đồng nghiệp của anh xem họ có thể cho tôi mua chịu một ít gạch không. Người thợ nói, tôi phải tự nói chuyện với anh ấy. Ali gật đầu, tôi phải thuê máy kéo để chở gạch đến. Tôi cũng sẽ dùng cả xe bán tải. Anh hỏi, anh sẽ đi sau bữa trưa chứ? Người thợ đáp, không, tôi phải đi ngay rồi. Rồi anh nói thêm, đổ 2 chuyến gạch ở đây. Ali nhìn khu đất, tôi nghĩ đổ gạch xuống chỗ trũng này sẽ tốt hơn. Sau khi người thợ rời đi, Ali quay sang bà Hilda. Người đàn ông này là người quen của Askan. Anh ấy cần nói chuyện với đồng nghiệp để xin cho chúng ta mua chịu số gạch đó. Mọi chuyện tưởng như đang đi theo hướng có thể giải quyết. Nhưng sự yên tĩnh ấy không kéo dài được bao lâu. Từ phía ngoài, một nhóm người bất ngờ xuất hiện. Người đi đầu là Sazad. Đi cùng anh ta là Parisa và mẹ kế của Parisa. Chỉ cần nhìn thấy họ, Ali lập tức hiểu rằng mọi chuyện sắp trở nên rất xấu. Ali hỏi, có chuyện gì vậy? Sazad lên tiếng, khoan đã, tôi cần nói chuyện. Nhưng Ali đã thấy Sazad cầm một hòn đá. Anh lập tức cảnh báo, đừng lại gần chúng tôi. Bỏ hòn đá xuống. Sazad nói, bỏ nước xuống đi. Parisa quay sang Ali, anh có vấn đề gì vậy? Ali nhìn cô, sao cô lại đến đây? Chúng ta nên chia tay. Parisa đáp, tôi đang chờ đơn ly hôn. Sazad chen vào, anh không có quyền ép họ ly hôn. Anh không được làm Parisa đau khổ. Ali lập tức phản ứng, anh cũng không có quyền động vào tôi. Anh không có quyền ngày nào cũng đến quấy rầy tôi. Rồi Ali đưa ra những cáo buộc rất nặng. Anh là một kẻ nghiện ngập. Anh không có lý do gì để ngày nào cũng đến gây rắc rối. Đây là lời của Ali trong lúc tức giận. Không ai trong cuộc đối thoại này chứng minh được điều đó là thật. Nhưng nó cho thấy Ali đã mất hoàn toàn sự tin tưởng với Sazad. Sazad hỏi, Askan đâu? Ali đáp, Askan không có ở đây. Mau đi khỏi đây. Sazad nói, tôi đâu có làm gì sai. Ali đáp, tôi sẽ chứng minh cho anh thấy. Sazad hỏi, tại sao anh lại đánh Parisa? Ali nói, Parisa là vợ tôi. Chuyện này là của vợ chồng tôi. Rồi anh quay sang Parisa. Parisa, nói chuyện với tôi đi. Nhưng ngay sau đó, Ali lại nghi ngờ. Parisa đã mua ma túy cho anh sao? Anh đang bênh vực cô ấy hả? Parisa lập tức phủ nhận. Đừng nói dối. Sazad nói, căn nhà này thuộc về Parisa. Rồi anh quay sang mắng bà Hilda. Bà chẳng làm được gì đâu. Vì vậy hãy im lặng đi. Sau đó Sazad lại nói với Ali, anh không có quyền động đến Sefide và Parisa. Ali lập tức, tôi sẽ gọi cảnh sát. Sazad đáp, tôi không sợ cảnh sát. Ali quay sang Sefide. Tại sao cô lại đến đây? Sefide, tại sao ngày nào cô cũng đến gây rắc rối cho chúng tôi? Sazad nói,
Ali, tránh xa phụ nữ ra. Ali đáp, đừng xen vào. Đừng gây thêm rắc rối cho chúng tôi nữa. Trong cơn nóng giận, Ali còn buông lời đe dọa rằng nếu họ tiếp tục gây rối, anh sẽ không để yên. Sơ quát, anh im lặng đi. Parisa cũng nói, Ali, để anh ấy yên. Ali lập tức, Parisa, đừng chạm vào người tôi. Rồi anh lại nghi ngờ, Parisa đã đưa tiền cho anh rồi phải không? Sơ đáp, không. Bà Hilda thấy tình hình nguy hiểm liền nói, gọi cảnh sát đi. Ali đáp, tôi đang đợi cảnh sát. Sơ cảnh báo, đừng ép tôi phải ra tay với anh. Ali nhìn thanh sắt gần đó, bỏ thanh sắt xuống đi. Đồ chuyên gây rắc rối. Sơ nói, cất điện thoại đi. Ali chỉ thẳng ra ngoài, mau rời khỏi đây, mau ra ngoài. Sơ vẫn nói, anh không nên làm phiền phụ nữ. Ali quay sang Parisa, đừng làm phiền chúng tôi nữa, mau đưa những người gây rắc rối ra khỏi đây. Rồi anh nhắc đến một chuyện trước đó, cô không có quyền đập vỡ kính. Sơ lại cáo buộc, anh không có quyền đánh Parisa. Ali đáp, cô đang đưa tiền cho Sơ để anh ta bênh vực cô. Sơ nói, anh muốn mọi chuyện đi xa đến mức có người bị đánh chết sao? Ali đáp, Sơ đừng can thiệp. Nhưng Sơ vẫn tiếp tục, anh phải trả của hồi môn cho Parisa. Đến đây, mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Ali lao vào xô sát với Sơ và nói, tôi không thể chịu đựng anh thêm nữa. Khoảnh khắc ấy khiến mọi người xung quanh hoảng hốt. Nhưng khi Ali lao vào Sơ khoảng cách ấy gần như biến mất. Bà Hilda lập tức cố ngăn lại. Bà Hilda hoảng hốt, đừng đánh nhau nữa. Ali quát, tránh xa tôi ra, cút đi, đi khỏi đây. Sơ đe dọa, tôi sẽ đập vỡ hết số gạch này. Bà Hilda lập tức nói, gạch đắt lắm đấy. Ngay cả trong lúc đánh nhau, bà Hilda vẫn lo cho gạch. Ali nhìn Parisa, cô chỉ biết gây rắc rối thôi. Sơ tuyên bố, mảnh đất này thuộc về Parisa. Tôi sẽ đứng về phía Parisa. Ali quát, đi khỏi đây. Rồi anh gọi mẹ, mẹ ơi, Sơ đến rồi. Mẹ Ali bước ra, đừng đến đây nữa. Ali tiếp tục mắng Sơ anh là một kẻ nghiện ngập và điên rồ. Chắc chắn Parisa đã mua ma túy cho anh. Một lần nữa, đó là cáo buộc của Ali trong cơn giận. Nhưng nó cho thấy anh tin rằng có một sự sắp đặt phía sau những lần Sơ xuất hiện. Mẹ Parisa lên tiếng, đừng động vào tôi. Anh đã làm con gái tôi khổ sở. Mẹ Ali hỏi Sơ tại sao anh lại đánh nhau? Ali quay sang mẹ Parisa, bà chỉ đến để gây rắc rối thôi. Mẹ Ali lại hỏi, Sơ tại sao anh lại la hét thế? Sơ tuyên bố, con sẽ không để Ali tiếp tục xây nhà. Ali đáp, anh không làm được gì đâu. Đi khỏi đây đi. Rồi anh lại nói, Parisa đã mua ma túy cho Sơ. Cuối cùng, sau một hồi hỗn loạn, Sơ cùng Parisa và mẹ Parisa rời khỏi mảnh đất của Ali. Nhưng những gì họ để lại không chỉ là tiếng cãi vã. Đó còn là sự sợ hãi rằng họ có thể quay lại bất cứ lúc nào. Mẹ Ali nhìn con trai, tại sao họ lại đến đây? Ali đáp, Sơ đang bênh vực Parisa. Anh ta nói rằng căn nhà phải đứng tên Parisa và Parisa không nên ly hôn. Mẹ Ali nói, chắc Sơ đã nhận tiền để làm chuyện này. Đó cũng chỉ là suy đoán từ phía mẹ Ali. Nhưng trong hoàn cảnh hiện tại, ai cũng nghi ngờ ai. Ali không có thời gian để tiếp tục nói về chuyện ấy. Anh nói, bây giờ tôi phải đi chở gạch bằng xe tải và máy kéo. Mẹ Ali hỏi, gọi người thợ chưa? Ali đáp, anh ấy đang dự lễ, không biết khi nào mới đến được. Một cuộc xô xát vừa kết thúc, nhưng công việc vẫn không thể dừng. Ali quay sang bà Hilda, bà ơi, bà có thể lấy nước cho chúng cháu không? Cháu phải mang thêm nước đến chỗ làm gạch. Bà Hilda đáp, bà sẽ đi cùng cháu. Mẹ Ali nói, Askan đang ở trong nhà, mang một ít nước mát về đây nhé. Ali nói, con đi cửa hàng mua nước. Rồi anh dặn mẹ, mẹ ơi, nhớ trông chừng dụng cụ nhé. Sơ có thể quay lại lấy trộm dụng cụ đấy. Sau đó, Ali cùng bà Hilda lên đường vào thành phố. Cháu đã gọi tài xế máy kéo chưa? Rồi anh trả lời, rồi, anh ấy đang đợi chúng ta. Anh nhìn phía sau xe, có một công nhân đang đứng phía sau xe. Rồi Ali nhắc đến cơn đau của mình. Đầu gối cháu đang đau. Ít nhất hãy để người công nhân đó chất các thanh gỗ lên xe.
Ngày mai quản đốc sẽ đến sửa bức tường. Vì vậy, Ali phải mang gạch về trước. Anh nói, chúng ta cần mang gạch về trước. Ông ấy cần khoảng 2.000 viên. Một lúc sau, Ali đến chỗ lấy gạch. Anh tính toán, tôi sẽ chở 400 viên bằng máy kéo và 300 viên bằng xe bán tải. Việc chất gạch lên xe không nhẹ nhàng chút nào. Từng viên phải được xếp chắc, không được để lệch. Nếu chất quá cao, đường về sẽ nguy hiểm. Nếu chất quá ít, Ali sẽ phải quay lại nhiều chuyến hơn. Vì ngày mai chủ thợ và quản đốc có thể đến. Nếu gạch chưa có sẵn, mọi kế hoạch lại bị lùi. Một lúc sau, Ali nói, chúng ta đã chất được 312 viên gạch rồi. Anh nhìn những người đang làm. Họ đã biết địa chỉ nhà chúng ta rồi. Rồi nhắc, đừng làm việc quá sức nhé. Ngày mai tôi vẫn còn phải tiếp tục chở gạch. Cẩn thận, đừng để gạch rơi xuống đất. Sau đó, Ali quay sang người bán gạch. Giảm thêm cho chúng tôi một chút nhé. Giá gạch này vẫn đắt quá. Người bán hỏi, cháu cần bao nhiêu viên gạch? Ali đáp, cháu cần khoảng 2.000 viên. Cháu sẽ thanh toán trong vòng 15 ngày. Người bán nói, cháu phải đưa cho tôi một tấm séc. Ali cố thuyết phục, hãy tin cháu đi. Đó là câu nói Ali đã phải dùng rất nhiều lần gần đây. Anh chỉ có lời hứa, uy tín và hy vọng rằng những người xung quanh sẽ cho mình thêm thời gian. Sau khi xếp được một phần gạch, Ali quay về mảnh đất. Trên đường về, anh gọi, bà ơi, bà Hilda đáp, Ali nói, chúng cháu vẫn chưa chở hết số gạch về. Bà Hilda trấn an, không sao, chúng ta vẫn còn thời gian đến ngày mai. Nhưng Ali nhìn trời. Trời tối rồi. Cháu phải gọi cho tài xế. Ngày mai chúng ta phải đến làm việc với chủ thợ. Một lúc sau, Ali quay trở về và bắt đầu dỡ gạch xuống. Anh nói, bà ơi, bà nghỉ ngơi một chút đi. Chúng cháu khát nước quá. Chúng ta phải dỡ hết số gạch xuống. Lúc này, trời đã tối. Sau một ngày vừa làm việc, vừa cãi nhau, vừa đi mua gạch, Ali gần như không còn sức. Nhưng gạch đã đưa về thì phải dỡ xuống. Từng viên gạch lại được chuyển xuống đất. Mọi người đều khát. Mồ hôi và bụi bám trên quần áo. Nhưng không ai có lựa chọn nào khác ngoài việc làm cho xong. Rồi anh gọi, bà Hilda, bà có thể mang nước cho chúng cháu được không? Bà Hilda đáp, được, và ngày hôm nay lại kết thúc như vậy. Ali vẫn đau đầu gối. Và sau cuộc xô xát với Sirjan, điều đáng sợ nhất là cuộc sống của Ali không có khoảng nghỉ thật sự. Nhưng đồng thời, căn nhà ấy cũng đang bị đe dọa bởi những thứ không thể đo đếm. Sự nghi ngờ, cơn giận, những lời cáo buộc. Và cuộc hôn nhân ngày càng căng giữa Ali và Parisa. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn đó. Liệu Ali có thể xây xong căn nhà này trước khi những rắc rối trong gia đình phá hỏng tất cả những gì anh đang cố giữ hay không?